Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Mình đã biết đến Joe Hisaishi với những giai điệu mộng mơ của Studio Ghibli. Thế nhưng còn một khía cạnh khác trong âm nhạc của ông mà ít người biết đến. Một khía cạnh đen tối tồn tại trong thế giới của đạo diễn Takeshi Kitano. Thế giới của những tay gangster. Đây là Takeshi Kitano và ông vẫn thường thủ vai chính trong những tác phẩm do mình đạo diễn. Những cảnh bạo lực bùng nổ trên phim của Kitano và những bộ phim hoạt hình của đạo diễn Hayao Miyazaki hoàn toàn không có điểm chung. Một bên là thế giới mộng mơ cùng những con quái vật đáng yêu, và ngược lại, một hiện thực bạo lực tàn khốc. Hai vũ trụ đối lập nhau hoàn toàn. Vậy mà Joe Hisaishi với bản sắc âm nhạc mạnh mẽ của riêng mình lại có thể sáng tác nhạc cho hai dòng phim này trong cùng một khoảng thời gian. Sau khi đạt được thành công với những tác phẩm dành cho Studio Ghibli, vào năm 1991, ông bất ngờ nhận được lời mời hợp tác cùng đạo diễn Takeshi Kitano, một đạo diễn nổi tiếng với phong cách hiện thực đầy bạo lực trong bộ phim A Scene at the Sea. 相変わらず評判が悪い時だから久石さんっていう人が音楽つけてあげるらしいというプロデューサーが言うんで、あ、そうって有名な人だってからまあそれはありがたいことだからということで。 Câu chuyện kể về chàng trai khiếm thính với niềm đam mê lướt sóng, bên cạnh chàng luôn có nàng ủng hộ hết mình. Bản nhạc chủ đề được Joe Hisaishi đặt tên là Silent Love. Chuyện tình của một người khiếm thính sẽ như thế nào? Không có âm thanh, nhưng có lẽ chính vì im lặng mà dịu dàng được cất lời. Và một ngày trời xám đen, chàng đi lướt sóng, lúc sau nàng ra chỉ còn chiếc ván lướt. Cảnh cuối phim, cô gái ôm chiếc ván lướt trả về biển. Bản nhạc Silent Love vang lên. Không gian vắng lặng nhưng thật bão dông, câm lặng mà đau đớn. Dù chuyên làm phim về xã hội đen, nhưng bộ phim đầu tiên mà Kitano hợp tác cùng Hisaishi lại là một bộ phim dịu dàng như vậy, không chút bắn giết. Sau phim này, cả hai cùng hợp tác trong 7 bộ phim khác, trong đó có những bộ phim vô cùng dịu dàng như Kikujiro, với câu chuyện và hành trình tìm mẹ của cậu bé Masao, cùng người bạn đồng hành Kikujiro, một người đàn ông có trái tim ấm áp, đằng sau vẻ ngoài xù xì. Bản nhạc chủ đề của phim có tên Summer, cũng là một trong những bản nhạc nổi tiếng nhất của Joe Hisaishi. Mình vẫn nghe thấy những tiếng chuông len keng, cùng giai điệu từ đàn dây và tiếng piano quen thuộc từ những bộ phim của Studio Ghibli trong bản nhạc này. Trong những tháng ngày hợp tác cùng đạo diễn Kitano, hiếm hoi lắm mình mới nghe thấy giai điệu vui tươi và hồn nhiên đến thế. Như mình đã nhận thấy từ bộ phim đầu tiên hợp tác cùng đạo diễn Kitano, nhạc sĩ Hisaishi có sự thay đổi trong việc lựa chọn nhạc cụ và giai điệu so với những bộ phim hoạt hình của Ghibli. Ông thêm vào dàn nhạc những nhạc cụ như trống điện tử, kết hợp cùng dàn tổng hợp âm thanh để tạo ra vẻ hiện đại và thô ráp của thực tại. Một ví dụ điển hình là âm nhạc trong bộ phim xã hội đen Sonatine, một bộ phim đầy bạo lực. Một bản ballad chết chóc lạnh lùng như một tấm áp phích truy nã ám ảnh nhân vật chính cho đến tận cuối phim, khi chỉ có cái chết mới giải thoát được một cuộc đời tội lỗi.
Cùng một phong cách này, âm nhạc trong bộ phim Kids Return dù có âm hưởng nhạc pop và nhạc điện tử, nhưng giai điệu nhìn chung cũng ít lạnh lùng và mang âm điệu lạc quan hơn. Điều này có thể giải thích được qua nội dung phim, khi Sonatin là câu chuyện về một cuộc chiến băng đảng, còn Kids Return lại kể về hai cậu học sinh sau những sai lầm của tuổi trẻ, sau cùng vẫn có thể quay đầu để làm lại cuộc đời. Tuy vậy, âm nhạc của Hisaishi không chỉ đóng khung trong một phong cách đó. Thỉnh thoảng ông vẫn làm người xem bất ngờ khi sử dụng một bản nhạc jazz trong một bộ phim gangster kiểu Nhật. Chuyện phim kể về Yamamoto, một yakuza Nhật Bản, lưu vong đến Los Angeles. Ban đầu anh được người em trai, người đứng đầu một băng đảng nhỏ thu nhận. Nhưng sau đó Yamamoto đã biến băng đảng nhỏ lẻ đó thành một tổ chức tội phạm chuyên nghiệp. Cho đến khi gặp được người phụ nữ mình yêu, muốn quay đầu thì đã là quá muộn. Ở cảnh cuối phim, khi Yamamoto quyết định chấp nhận cái chết, bản nhạc jazz vang lên. Trong phân cảnh này, jazz đại diện cho cái khí khái của gã giang hồ trước cái chết. Bởi lẽ anh ta cũng biết con đường mình chọn ban đầu đồng nghĩa với việc bước vào một hành trình xếp hàng chờ thần chết gọi tên. Và cuối cùng là một tác phẩm gangster khác với một câu chuyện buồn không kém, Hanabi, có nghĩa là pháo hoa. Bộ phim kể về một cảnh sát đang cố gắng giúp đỡ những người thương yêu. Một người đồng nghiệp cũ phải ngồi xe lăn, một người quá phụ của một đồng nghiệp khác, và người vợ sắp mất vì bệnh bạch cầu. Âm nhạc của Hisashi với tiếng violin buồn tê tái chẳng hề nhúm màu bạo lực mà lại mang vẻ tuyệt vọng đến tận cùng. Arigato. Takeshi Kitano đã diễn tả về bạo lực trong phim mình như sau: phim của tôi thường chất chứa bạo lực, nhưng là thứ bạo lực để người khác đau đớn, ghê tởm và xa lánh. Triết lý của tôi là đừng bao giờ dùng đến bạo lực trừ khi mình sẵn sàng trở thành nạn nhân của bạo lực bất kỳ lúc nào. Trừ những bộ phim có trẻ em, tất cả các phim gangster dòng đóng vai chính đều không có kết cục có hậu. Ông làm nhiều phim xã hội đen Nhật, bắn giết long trời, và cũng làm nhiều phim như Kikujiro, tình cảm mà không chút máu me. Điểm giống nhau là luôn có sự dịu dàng và tình người trong mỗi bộ phim. Những vụ nổ bạo lực trong một khung hình đẹp. Bối cảnh của Kitano luôn đẹp, ngay cả khi chứa đựng sự bất trắc nghiệt ngã. Và phim của ông dù có đen tối thế nào, vẫn luôn tồn tại tình yêu và tình người để sưởi ấm cả bộ phim. Một gã cướp nhà băng dùng số tiền để trả nợ, gửi cho vợ của người đồng nghiệp đã mất, gửi cho người đồng nghiệp bại liệt, rồi cùng vợ đi du lịch lần cuối. Một tay giang hồ hiên ngang, chấp nhận cái chết như cái giá phải trả cho những gì mình gây ra. Ẩn bên dưới những thước phim bạo lực của Kitano là chiều sâu tình cảm trong âm nhạc của Joe Hisaishi. Nếu không có âm nhạc, bạo lực vẫn chỉ là bạo lực, với rất nhiều sự im lặng, và âm thanh nếu có chỉ còn là tiếng súng, tiếng nỗi đau găm nát trái tim, và con người ở lại trơ trọi một mình. Âm nhạc là trữ tình trong một thế giới đen tối, là khí khái của người quân tử, và là ước mơ sống đời lương thiện của gã giang hồ. Nhờ vậy, nó củng cố trong chúng ta, dù chỉ một chút ít, niềm tin vào những điều kỳ diệu
giữa sự bất toàn của con người.